Vì sao Sài Gòn được gọi là hòn ngọc Viễn Đông? Bạn đã bao giờ tự hỏi là vì sao một thành phố luôn kẹt xe, ồn ào, nóng nực, đông đúc như ở Sài Gòn lại từng được gọi bằng một cái tên rất mỹ miều, rất đẹp, đó là hòn ngọc Viễn Đông. Nghe giống như tên của một thành phố yên bình, lãng mạn, sang trọng. Nhưng Sài Gòn thì khác. Sài Gòn không yên tĩnh, không chậm rãi, không nhẹ nhàng. Sài Gòn lúc nào cũng chuyển động, lúc nào cũng vội vàng, lúc nào cũng ồn ào. Vậy tại sao hơn 100 năm trước người ta lại gọi nơi này là viên ngọc quý của phương Đông? Và đến hôm nay, giữa rất nhiều thành phố hiện đại, vì sao Sài Gòn vẫn giữ được sức hút đặc biệt với người Việt và du khách nước ngoài? Hôm nay chúng ta cùng nhau tìm hiểu nhé! Tên gọi hòn ngọc Viễn Đông xuất hiện từ thời Pháp thuộc vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Khi đó, Sài Gòn là trung tâm kinh tế, thương mại và hành chính lớn nhất của Đông Dương. Người Pháp xây dựng ở đây những con đường rộng, hệ thống điện nước, bưu điện, ngân hàng, trường học, bệnh viện. Họ xây nhà thờ Đức Bà này, bưu điện trung tâm, nhà hát thành phố, dinh độc lập. Những công trình này lúc đó được xem là rất hiện đại và sang trọng. So với nhiều thành phố ở trong khu vực, Sài Gòn lúc ấy phát triển sớm, văn minh và giàu có. Vì vậy, trong mắt người phương Tây, đây giống như là một viên ngọc sáng giữa phương Đông. Từ đó, cái tên hòn ngọc Viễn Đông ra đời. Nhưng điều quan trọng không chỉ là ở kiến trúc, đó còn là sự sôi động của thương cảng, của buôn bán, của giao thương quốc tế. Tàu buôn từ nhiều nước cập bến mang theo hàng hóa, tiền bạc và văn hóa. Sài Gòn từ rất sớm đã trở thành nơi gặp gỡ của nhiều nền văn hóa khác nhau. Từ xưa đến nay, Sài Gòn luôn gắn với hai chữ là cơ hội. Nhiều người từ miền Trung, miền Bắc, miền Tây đến đây với hai bàn tay trắng, không có nhiều tiền, không có quan hệ, càng không có bằng cấp cao, nhưng họ có ước mơ và sự cố gắng. Có người bắt đầu từ bán vé số, bán hàng rong, chạy xe ôm, làm phục vụ. Sau vài năm, họ mở quán, mở cửa hàng, mua nhà và nuôi con ăn học. Sài Gòn cho người ta cảm giác là nếu bạn chịu làm, bạn có cơ hội sống tốt hơn. Thành phố này không hỏi bạn xuất thân từ đâu, không hỏi gia đình bạn giàu hay nghèo, không hỏi bạn quen ai. Điều quan trọng là bạn làm được gì và bạn có cố gắng hay không. Chính điều đó tạo nên một tinh thần rất đặc biệt, tinh thần dám mơ và dám thử. Ở Sài Gòn, mọi thứ diễn ra rất nhanh. Quán mới mở hôm nay, vài tháng sau đã đông khách. Một ý tưởng nhỏ có thể trở thành một doanh nghiệp lớn chỉ sau vài năm. Người Sài Gòn quen với việc thay đổi. Họ không ngại học cái mới, thử cái mới, bỏ cái cũ nếu không còn phù hợp. Bạn có thể thấy một quán cà phê hôm nay bán cà phê truyền thống, ngày mai bán thêm các cà phê đặc sản, bánh Âu, làm việc chung. Một cửa hàng nhỏ có thể bán online, livestream và xuất khẩu. Sự linh hoạt này giúp cho Sài Gòn luôn bắt kịp xu hướng và không bị tụt lại ở phía sau. Một điểm rất đặc biệt của Sài Gòn đó là sự đa dạng ở trong đời sống. Bạn có thể ăn phở Bắc buổi sáng, ăn cơm tấm buổi trưa, bún bò Huế buổi chiều, lẩu Thái vào buổi tối. Bạn có thể uống cà phê vỉa hè, cà phê máy lạnh, cà phê rooftop ở trong cùng một ngày. Bạn có thể gặp người giàu, người nghèo, người trẻ, người già, người Việt và người nước ngoài ở trên cùng một con đường. Sài Gòn không phân biệt quá rõ ràng, mọi người sống gần nhau, va chạm với nhau và ảnh hưởng lẫn nhau. Điều đó tạo ra một thành phố rất sống và rất thật.
Với du khách nước ngoài, Sài Gòn không phải là nơi để nghỉ dưỡng, yên tĩnh. Họ đến đây để trải nghiệm. Họ muốn ngồi quán vỉa hè, ăn bánh mì, uống cà phê sữa đá. Họ muốn đi chợ Bến Thành, chợ đêm, phố đi bộ. Họ muốn xem dòng xe chạy như dòng nước. Nhiều khách nói là Sài Gòn không đẹp theo kiểu hoàn hảo nhưng rất có cá tính. Thành phố này có sự hỗn độn nhưng lại đầy năng lượng. Chính điều đó khiến cho họ cảm thấy nhớ mãi. Không chỉ du lịch, Sài Gòn còn thu hút rất nhiều nhà đầu tư quốc tế. Nhiều tập đoàn lớn mở văn phòng, nhà máy và trung tâm nghiên cứu ở đây. Các lĩnh vực như là công nghệ, tài chính, bất động sản hay là logistics, thương mại điện tử đều phát triển rất là mạnh trong những năm gần đây. Nhà đầu tư chọn Sài Gòn vì có lực lượng lao động trẻ, năng động, ham học hỏi, có thị trường lớn và nhu cầu cao, có vị trí kết nối thuận lợi ở trong các nước khu vực Đông Nam Á. Ngoài ra, tinh thần dám làm, dám thử của người Sài Gòn rất phù hợp với môi trường kinh doanh quốc tế. Ở đây, người ta sẵn sàng hợp tác và chia sẻ để đổi mới. Sài Gòn không hoàn hảo. Thành phố này có kẹt xe, có ngập nước, ô nhiễm và giá nhà cao, áp lực công việc cũng rất lớn. Nhiều người sẽ cảm thấy mệt mỏi, nhiều người sẽ muốn rời đi, nhưng rồi rất nhiều người lại quay trở về vì ở đây luôn có cơ hội, có bạn bè, có ký ức và có cả những mối quan hệ gắn bó, có cảm giác như mình được thuộc về. Sài Gòn giống như một người bạn ồn ào vậy đó, đôi khi làm cho bạn cảm thấy khó chịu, nhưng khi xa là lại thấy nhớ. Ngày xưa, Sài Gòn được gọi là hòn ngọc Viễn Đông vì sự giàu có, hiện đại và sang trọng. Ngày nay, có thể thành phố không còn hoàn hảo như trước, nhưng nó vẫn là một viên ngọc theo cách riêng, viên ngọc của cơ hội, của năng lượng, của con người và của khát vọng. Sài Gòn không chỉ là nơi để sống, mà là nơi để thử, để vấp và đứng dậy khi trưởng thành. Còn bạn thì sao? Với bạn, Sài Gòn là gì? Là nơi bắt đầu, là nơi mưu sinh, hay là nơi bạn muốn quay về? Hãy chia sẻ cảm nhận của mình bên dưới phần bình luận nhé! Mình rất vui khi bạn đã xem hết video ngày hôm nay. Nếu như bạn thích video này, ấn like và follow lên Giri nhé! Hẹn gặp lại bạn trong các video tiếp theo của mình. Tạm biệt!